một vây cá to lớn đột nhiên xuất hiện trên mặt biển. Các du khách gần đó bị cảnh tượng trước mắt làm cho kinh ngạc không thôi. Nhìn kỹ mới biết đó là một con cá voi lưng gù nặng hàng trăm tấn. Điều này có thể khiến du khách giật mình toát mồ hôi lạnh. Phải biết nếu nó chỉ cần phát ra chút sức lực, như vậy du khách gần đó không thể tránh khỏi. May mà con cá này không có ý muốn công kích du khách, mà bám sát thuyền của du khách. Chỉ thấy nó nhiều lần vẫy mặt nước, thu hút sự chú ý của mọi người. Mọi người bắt đầu cho rằng nó đang chào họ, nhưng với thời gian trôi qua, nó phát ra âm thanh âm u đi theo du khách không rời. Họ mới ý thức được nó là đang cần giúp đỡ, thế là nhanh chóng liên hệ với cứu hộ trên biển. Đội cứu hộ nhanh chóng đến khu vực báo cáo. Khi đội cứu hộ đến hiện trường, họ kinh ngạc phát hiện không phải cứu giúp cá voi lưng gù, mà là một bé cá voi lưng gù. Bé cá voi lưng gù đang bị mắc kẹt không thể thoát ra. Hóa ra là cá voi lưng gù mẹ đi cầu cứu khách du lịch. Nó vẫy trên mặt nước nhờ con người giúp đỡ. Con của nó bị vướng vào lưới đánh cá không thể thoát ra. Nó chỉ có thể lựa chọn cầu cứu con người. Mẹ cá voi lưng gù lương thiện cũng biết dáng người của mình, cho nên nó ở xa đập vào mặt nước không đến gần thuyền. Lúc này giải cứu khẩn cấp chú cá voi lưng gù con. Đội cứu hộ tính cắt lưới đánh cá ra khỏi cơ thể nó, nhưng thử rất nhiều lần đều thất bại, do cá voi lưng gù con càng vùng vẫy lưới càng siết chặt hơn. Không ngừng vùng vẫy khiến cuộc giải cứu khó khăn hơn. Đội cứu hộ chỉ có thể bao quanh cá voi lưng gù con, dùng móc cắt từng chút lưới. Thời gian này đội cứu hộ cẩn thận phòng ngừa thương tích. Dưới sự nỗ lực của đội cứu hộ, lưới đánh cá vây quanh cá voi lưng gù con bị cắt từng chút. Điều này làm đội cứu hộ nhìn thấy hy vọng tăng nhanh tiến độ. Cá voi lưng gù con dường như biết đội cứu hộ đang cứu mình. Nó ngoi lên mặt nước ngoan ngoãn hợp tác đội cứu hộ. Trải qua sự nỗ lực 2 tiếng đồng hồ, đoạn lưới cuối cùng đã bị cắt ra. Cá voi lưng gù con cuối cùng cũng được tự do. Khi được tự do nó tiến lên xịt nước vào đội cứu hộ, đưa cái đầu to về phía đội cứu hộ như đang gật đầu cảm ơn. Sau đó nhanh chóng bơi về phía mẹ. Khi đội cứu hộ trở về, cá voi lưng gù mẹ mang con đuổi theo. Chúng bao vây thuyền của đội cứu hộ rất lâu không muốn rời đi, dường như đang dùng cách này để cảm ơn đội cứu hộ. Chúng muốn hộ tống ân nhân của nó, dường như muốn nói với đội cứu hộ cảm ơn đã cứu con tôi. Có lẽ đây là cách con người và động vật hòa hợp với nhau. Vạn vật đều có linh hồn, hy vọng mỗi sinh mệnh đều trôi qua nhẹ nhàng, trừ con muỗi. Bảo vệ đại dương như tôi nhé, xin hãy cứu vợ con tôi. Tiếng kêu yếu ớt liên tục phát ra từ miệng của cá heo bố, bất chấp nguy hiểm do chuyển động của con tàu mang đến. Nó vẫn bám sát bên mạn tàu, phát ra tiếng kêu cứu yếu ớt. Thì ra mới hôm qua, cá heo mẹ mang thai phải trải qua đau đớn vì khó sinh. Cho dù cá heo mẹ cố gắng dùng sức thế nào, cá heo con vẫn không hề nhúc nhích. Từ lúc chuyển dạ đến bây giờ đã 10 mấy tiếng rồi. Nếu cá heo con vẫn không chịu chui ra khỏi bụng mẹ, cá heo mẹ sẽ kiệt sức và mất mạng vì lần sinh nở này. Cá heo bố khỏe mạnh muốn đến giúp, nhưng nó thì có thể giúp được gì cơ chứ? Nhìn thấy vợ mình đau quá, cá heo bố thông minh quyết định nhờ con người giúp đỡ. Vì thế mới xuất hiện cảnh ở đầu video. Thuyền trưởng thấy cá heo bố cư xử kỳ lạ, nên đã cho tàu dừng lại, tiến lên xem xét cá heo ở trước mặt. Nó không hiểu ngôn ngữ của con người, nhưng người trước mắt là hy vọng duy nhất của nó. Nó chỉ có thể không ngừng rên rỉ. Cá heo là một loài động vật biển rất thông minh. Nhìn cá heo bố đau khổ cầu xin, thuyền trưởng chắc chắn có gì đó không ổn. Thế là thuyền trưởng thay đồ lặn, nên đã đi theo cá heo bố. Vài phút sau, thuyền trưởng đến chỗ cá heo mẹ. Không khó để nhận ra, có một cái đuôi nhỏ thò ra từ bụng cá heo mẹ. Nó đang bị khó sinh. Lúc này cá heo mẹ đã kiệt sức. Thấy con người đến, nó dường như đã thấy được hy vọng. Lúc này nó không ngừng bơi quanh thuyền trưởng. Khi thuyền trưởng nhìn thấy, cũng tiến lên để an ủi cá heo mẹ. Nhưng anh ấy cũng rất khó để giúp đỡ được cá heo mẹ. Sự xuất hiện và quan tâm của con người như là động lực cho cá heo mẹ. Nó lại tiếp tục vặn vẹo cơ thể, cố gắng sinh ra cá heo con. Nhưng mới vặn vẹo được mấy cái đã lại kiệt sức rồi. Cá heo con đã thò ra nhiều hơn một chút. Thuyền trưởng thấy có hiệu quả, tiếp tục tiến lên vuốt ve cho cá heo mẹ. Dù là con người hay động vật, sinh con cũng là một việc vô cùng đau đớn, giống như đi qua quỷ môn quan vậy. Nên chúng ta phải trân trọng mạng sống của mình, biết ơn cha mẹ chúng ta. Tại đây, hãy gửi tặng tấm lòng chân thành nhất và những câu chúc may mắn dưới phần bình luận. Chúng ta sẽ gặp may mắn. Với sự quan tâm của thuyền trưởng, cơ thể cá heo mẹ giờ đây đã tràn đầy sức mạnh.
Nó bơi lượn trong nước và điều chỉnh tư thế đẻ con. Không lâu sau thì dừng lại, lúc này cá heo con đã ra được hơn nửa. Cá heo mẹ gầm lên vài tiếng, một sự sống mới đã ra đời. Cá heo mẹ đã chiến thắng để sinh ra đứa con này, quả thực vô cùng gian khổ. Nhìn thấy cá heo mẹ đã thuận lợi sinh xong, cá heo bố cũng tiến lên, cả gia đình đoàn tụ với nhau. Chúng vui vẻ dạo chơi trên biển, cái kết thật đẹp và hạnh phúc. Chúc tất cả những người tốt bụng trên thế giới sẽ gặp được thật nhiều may mắn. Hãy chú ý đến anh chàng đang chơi đùa dưới biển. Một con cá voi sát thủ đột nhiên xuất hiện ở phía bên dưới anh ta. Khoảnh khắc xác nhận đó là một con cá voi sát thủ, chàng trai sợ đến toát mồ hôi lạnh. Anh ấy tưởng hôm nay mình sẽ kết thúc ở đây, nhưng điều khiến anh ấy không ngờ tới là cá voi sát thủ không chỉ không làm hại anh, mà chỉ bơi cạnh anh ta, thậm chí còn không ngừng đẩy anh ấy bơi về một hướng. Thấy hành động kỳ lạ này, chàng trai vô cùng nghi hoặc, vì thế quyết định đi theo xem tình huống. Quả nhiên liền nhìn thấy một con cá voi sát thủ nhỏ bởi vì ham ăn bị mắc kẹt trên bờ. Cá voi sát thủ mẹ lo lắng và bất lực, chỉ có thể tìm kiếm sự giúp đỡ của con người. Thế là có cảnh chặn đường đầu tiên. Nhìn thấy con người đến gần, cá voi sát thủ con ủy khuất kêu lên, chắc nó đang hối hận vì không nghe lời mẹ nó. Để đưa cá voi trở lại biển, ngăn ngừa phơi nắng trở thành ưu tiên hàng đầu, họ dùng vải thấm nước bao bọc toàn bộ cơ thể nó. Bạn biết đấy, với sức mạnh của một vài người, bạn không thể mang một con vật nặng hàng tấn xuống biển. Chỉ có thể chờ thủy triều tiếp theo. Một khi nước có thể lướt qua cơ thể cá voi sát thủ, nó có thể quay trở lại biển. Điều duy nhất anh ấy có thể làm bây giờ là liên tục tưới nước lên người nó. Có lẽ là cảm nhận được lòng tốt của chàng trai, con cá voi sát thủ nhỏ vui vẻ vẫy đuôi, có vẻ như nó đang bày tỏ lòng biết ơn với những ân nhân. Để giữ cho làn da của nó luôn được ẩm ướt, những người khác cũng tham gia giải cứu. Họ liên tục tưới nước lên người nó. Thủy triều sẽ lên lúc 7 giờ. Đó là cách duy nhất để có thể vượt qua sự chờ đợi lâu dài này. Mặc dù đó là một ngày hè nắng nóng, nhiệt độ lên tới 40 độ, nhưng không có ai bỏ cuộc cả. Nếu bạn vẫn đang theo dõi video này, xin hãy để lại một lượt yêu thích và để lại bình luận, cổ vũ cho họ. Sau hơn 7 giờ chiến đấu liên tục, mọi chuyện cũng có chuyển biến tốt. Nước biển bắt đầu dâng lên với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Điều đó có nghĩa là con cá voi con cuối cùng cũng có thể thoát ra. Nhưng điều bất ngờ là, con cá voi sát thủ, vậy mà lại không rời đi, mà là vui vẻ phun nước vào người đã cứu mạng mình. Tôi tin rằng nó sẽ có thể sống hạnh phúc suốt quãng đời còn lại. Đây là cảnh tượng thần kỳ xảy ra trên biển. Một con cá voi bắt được cá nhỏ tặng cho con người ở trước mặt. Hóa ra vừa rồi trong lúc chèo thuyền, anh chàng đột nhiên bị một con cá voi chặn đường. Cậu nhóc dùng ánh mắt trong suốt nhìn người lạ, miệng còn thỉnh thoảng phát ra tiếng kêu đặc biệt. Lúc đầu anh chàng không hiểu ý của cá voi, anh giơ tay ra chào hỏi đối phương, tưởng con cá voi này muốn chơi đùa với mình. Là một trong những động vật thông minh nhất trong biển, cá voi trắng không những thích chơi, đồng thời IQ cũng vô cùng cao. Trước giờ chúng đều luôn thân thiện với con người. Anh chàng xoa đầu nhỏ của cá voi, tiếp đó chuẩn bị đi tiếp, nhưng mà anh không ngờ chú cá voi này lại đi theo. Cá voi bơi quanh thuyền của anh mãi không chịu rời đi. Sau khi chèo thuyền ra xa, cá voi lại chặn anh chàng lại. Tục ngữ nói sinh linh chặn đường chắc chắn có lý do. Nhìn dáng vẻ của nó hình như đã gặp phiền phức gì. Lúc này cá voi đột nhiên đổi hướng, ra hiệu cho anh đi theo mình, để làm rõ sự việc. Vậy là anh chàng quyết định đi theo cá voi xem có chuyện gì. Lo lắng đối phương không đuổi kịp mình, nó thỉnh thoảng còn bơi chậm lại, thậm chí còn ở dưới nước đẩy thuyền giúp anh. Cứ như vậy anh chàng chèo thuyền theo cá voi mấy cây số. Thấy cách bờ ngày càng gần, không còn cách nào khác anh chỉ đành gọi điện cho đội cứu viện. Mấy giờ sau thuyền cứu viện nhận được tin đi tới. Mọi người đi theo chú cá voi trắng này, nhờ kinh nghiệm phong phú qua quan sát, nhân viên cứu hộ đoán con cá voi này chắc chắn gặp phiền phức. Nếu không thì sẽ không cố chấp bơi quanh thuyền như vậy đâu. Có nghiên cứu cho thấy cá voi là loài vô cùng thông minh. Chúng không chỉ có thể hiểu hành động của con người, hơn nữa còn thể hiện sự thân thiện và niềm tin vào con người. Mấy năm nay, trường hợp cá voi nhờ con người giúp đỡ đếm không xuể. Điều này cũng cho thấy chúng có IQ như con người. Nhân viên cứu hộ đi theo sau cá voi đi về phía đông. Nửa tiếng sau, nó dừng lại gần bờ biển. Đội cứu hộ nhanh chóng phát hiện ra con cá voi khác. Nó nhìn có vẻ rất yếu ớt, hơi thở cũng gấp gáp. Rõ ràng là nó bị ốm rồi. Nhân viên cứu hộ tiến hành cấp cứu. Mấy người cùng nhau khiêng cá voi lên bờ. Do nơi này khá hẻo lánh, vì vậy không thể cấp cứu hiệu quả. Cuối cùng đội cứu viện tìm tổ chức bảo vệ động vật biển. Mọi người định đưa nó tới trung tâm cứu hộ biển tiến hành chữa trị. Lúc này mọi người mới hiểu ra, hóa ra con cá voi này sở dĩ chặn du khách lại là muốn họ cứu đồng loại của mình. Khi đội cứu viện quay trở lại, con cá voi này luôn đi theo bên thuyền.
dường như đang hộ tống nhân viên cứu hộ trên thuyền, nhưng lúc này nó trông vô cùng vui vẻ. Chính lúc mọi người định tạm biệt nó, không biết nó bắt được con cá ở đâu, đem tặng cho con người. Cảnh này khiến nhân viên cứu hộ ở đó rất cảm động. Hóa ra không chỉ con người, động vật cũng có lòng biết ơn. Đối với cá voi sống trong biển lớn mà nói, biển là ngôi nhà duy nhất của nó. Trái đất xinh đẹp không phải chỉ thuộc riêng về chúng ta. Nó là nhà của tất cả các sinh linh, vạn vật đều có linh tính. Mong tất cả các sinh mệnh đều được tôn trọng và đối xử tốt. Tôi là Gấu Béo Review. Hẹn gặp lại.